Hello. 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 We are fourth-year dental hygiene students from the University of British Columbia in Canada. Can you hear us? Loud enough? Các anh chị có nghe rõ được không ạ? Is better? Is that better? Yeah. Hi, we're dental hygiene students from the University of British Columbia in Canada. My name is Alyssa, and this is my classmate Iris. Xin chào tất cả các anh chị. Hai bạn là đến là học điều dưỡng nha khoa ở Đại học UBC British Columbia, Canada. Bạn mặc áo cam là Alisa, and bạn Iris là các bạn mặc áo đen. First off, thank you so much for having us here. We're so excited to be in your beautiful city and sharing our passion and knowledge about oral cancer screening. Hai bạn rất là vui khi mà đến đây và được gọi là enjoy, thưởng thức một cái thành phố rất là xinh đẹp ở đây. So we are piloting a new research study on the current oral cancer screening knowledge and protocols in Vietnam, which Dr. Hui has explained. So thank you very much for filling out all the questionnaires, and we'll have another post-questionnaire after our lecture. Thì cái khảo sát mà các anh chị đang thực hiện đó là một cái đề tài nghiên cứu nhỏ của cái bác sĩ Dennis Laron, cái tên ở trên bảng anh chị. Thì rất là cảm ơn tất cả các anh chị đã hoàn thành cái khảo sát này. So as you can see, our presentation today is about oral cancer screening, and what we're going to be talking about is some of the importance of oral cancer screening and also the potential risk factors and kind of a review of the protocol to use when you're screening for oral cancer. Thì cái nội dung của cái bài hôm nay là nói về tầm soát ung thư hốc miệng. Thì mục tiêu gồm có 3 mục tiêu trên bảng. Một là mình sẽ hiểu được cái giá trị của cái việc tầm soát ung thư hốc miệng như thế nào. Thứ hai là mình sẽ thảo luận về những cái yếu tố nguy cơ về trên mặt lâm sàng đối với những cái tổn thương mà ác tính. Và thứ ba là mình sẽ mô tả những cái bước để mà mình thực hiện một cái phần khám mà để tầm soát ung thư hốc miệng. So to start, what is screening? Screening is done on someone who doesn't show any signs or symptoms of the disease in order to detect the disease early on. Thì từ screening mình dịch tiếng Việt là tầm soát, thì hiểu từ tầm soát đây có nghĩa là mình sẽ phát hiện được cái bệnh ở những cái giai đoạn mà sớm để mà mình kiểm cho những cái người mà chưa có bất kỳ một cái dấu hiệu nào để cho thấy cái bệnh lý đó. So why is screening important for oral cancer? Oral cancer is the 6th most common cancer in the world. Although there have been improvements in treatment technology and methods, the 5-year survival rate for oral cancer is still only 50%. And this has remained the same for the past 2 decades. Thì tại sao cái việc tầm soát ung thư hốc miệng nó có một cái vai trò quan trọng? Bởi vì theo các cái số liệu trên thế giới thì cái ung thư hốc miệng nó là cái ung thư mà đứng thứ 6 ở trên thế giới. Và mặc dù là đã có nhiều cái cải tiến về kỹ thuật cũng như là điều trị, nhưng mà cái tỷ lệ mà sống còn sau 5 năm thì chỉ có khoảng là 50%. Và cái tỷ lệ này nó chỉ được cải thiện trong khoảng 2 thập kỷ gần đây thôi. In Vietnam, 2,147 people were diagnosed with oral cancer in 2012. It was very challenging for us to find oral cancer statistics for Vietnam. However, we think this number that we did find is probably an underestimate. We spoke to Dr. Hui earlier in the week, and he told us that 550 people per year were diagnosed with oral cancer at the oncology hospital alone in Ho Chi Minh City. So that 2,000 estimate does indeed seem a bit low. Typically in Vietnam, when cancer is diagnosed, it's diagnosed at a late stage. Thì theo cái số liệu theo số liệu năm 2012 thì ở Việt Nam của mình là có khoảng 2.147 ca ung thư hốc miệng được chẩn đoán, và phần lớn những cái ca này thì đều được chẩn đoán ở giai đoạn trễ. Riêng ở bệnh viện ung bướu thành phố Hồ Chí Minh thì trong cái khảo sát khoảng 3 năm từ năm 2010 đến năm 2012 thì có khoảng 550 ca ung thư hốc miệng. In Canada, it was estimated that 4,600 people were diagnosed with oral cancer in 2016, with twice as many males as females. And it is predicted that 1,250 will die from oral cancer. Again, twice as many males as females.
And in British Columbia, where we're from specifically, it's predicted that there will be a 16% increase in deaths due to oral cancer. And this is because of increasing rise in HPV as well as an aging population. Thì các anh chị thấy trên bảng là số liệu tại Canada thì năm 2016 chúng ta ghi nhận được là có khoảng 4.600 cái ca mà sẽ được chẩn đoán là bị ung thư hốc miệng, và cái tỷ lệ nam thì nó hơn gấp đôi nữ một xíu, và cái tỷ lệ chết cũng vậy. Thì người ta dự tính là từ năm 2013 đến năm 2028 thì cái số ca mà bị ung thư hốc miệng cũng như là cái số tỷ lệ tử vong thì nó sẽ tăng lần lượt là 48% và 16%. And oral cancer has a high mortality rate, which is true in both Canada and Vietnam. As you can see in the graph on the left bar, an early diagnosis leads to a much higher survival rate, while a late diagnosis leads to a much lower survival rate. And as well, a recurrence rate of oral cancer is around 30%. Các anh chị thấy cái sơ đồ ở trên đó thì giai đoạn 1, 2 tức là đang được chẩn đoán ở giai đoạn sớm, và giai đoạn 3, 4 là giai đoạn trễ, thì nó sẽ tương ứng là với cái tỷ lệ mà sống còn sau 5 năm. Đối với cái giai đoạn sớm là khoảng 80% và với giai đoạn trễ là chỉ khoảng 20%. So here we have an example of two different cases. On the left, the lesion was found early on the underside of a female patient's tongue. She was brought back in 3 weeks later and the lesion was still present. So it was biopsied and diagnosed as a very early stage 1 cancer. Conversely, the patient on the right presented with this advanced lesion that ended up being a stage 4 cancer. The early stage cancer was able to be treated more conservatively with minimal tissue removal and a really short recovery time. She was able to return to work with no major impact on her quality of life. On the other hand, the late stage cancer required a partial glossectomy and tongue graft, and therefore treatment was much more invasive with a poor prognosis and longer recovery. The patient was not able to return to work as he was unable to talk and speak. Thì các anh chị thấy trên bảng là hai cái hình đại diện cho hai cái trường hợp. Ở bên tay trái là một cái người bệnh nhân là phụ nữ và được phát hiện một cái tổ ung thư ở lưỡi ở giai đoạn sớm, và ở bên tay phải là một cái bệnh nhân nam và có một cái ung thư hốc ở lưỡi luôn mà giai đoạn trễ. Thì đối với trường hợp mà mình phát hiện sớm đó, là cái điều trị của mình nó rất đơn giản, ít tốn kém thời gian cũng như là tiền bạc của bệnh nhân và không có xâm lấn. Bệnh nhân có thể sau đó sinh hoạt bình thường cũng như là không ảnh hưởng đến chất lượng sống của bệnh nhân. Và ở bên tay phải thì cái bệnh nhân này phải điều trị rất là nhiều, mất thời gian, cũng như là sau đó thì ông này không có nói chuyện được, cũng là không có ăn uống được như người bình thường. So why are cancerous lesions often diagnosed at a late stage? For one, clinical experience is needed to discriminate between normal trauma and potentially cancerous lesions. Secondly, tools may be needed to help facilitate the decision-making process in determining malignant and normal lesions. Thì khi mà mình tầm soát ung thư, cái khó khăn của mình là thứ nhất là cần phải có những cái chuyên gia để mà có cái kinh nghiệm trong việc phân biệt được những cái tổn thương nào là tổn thương ung thư và những tổn thương nào là do chấn thương. Và thứ hai là mình cũng cần phải có những cái phương tiện hỗ trợ để mà mình xác định là một cái ca đó là bị ung thư hay là một cái ca bình thường. However, identifying oral cancer in early stage is really important to improve the long-term quality of the patient, of their life. And with proper knowledge and practice, oral cancer screening can be very effective because it is non-invasive, pain-free, fast, and relatively easy. And furthermore, we know the risk factors and high-risk populations and are able to identify clinical features that signify a cancerous lesion. And as well, easy and efficient screening protocols are in place that we can follow. Riêng đối với việc phát hiện sớm cái ung thư hốc miệng thì nó có nhiều cái thuận lợi. Thứ nhất là mình đã biết được những cái yếu tố nguy cơ mà gây ra ung thư, cũng như là mình xác định được những cái nhân số mà có cái nguy cơ ung thư cao. Và thứ hai là mình cũng biết được những cái đặc điểm về mặt lâm sàng của một cái tổn thương ung thư như thế nào. Và thứ ba nữa là mình sẽ có một cái quy trình để mà mình tầm soát ung thư một cách hiệu quả. Bởi vì hốc miệng thì là một cái vị trí rất là dễ tiếp cận. So in BC, according to guidelines published in 2008, it's recommended that all patients 40 years and older undergo a thorough head, neck, and intraoral evaluation at least once a year. And this includes taking the patient's complete medical and risk history, and as well, this can be a good way to promote an increased awareness of oral cancer as well as tobacco cessation. Thì các chị thấy trên bảng đó là một cái guideline, cái hướng
hướng dẫn về phát hiện sớm ung thư ở British Columbia vào năm 2008, thì họ đưa ra cái khuyến cáo là đối với những bệnh nhân mà trên 40 tuổi thì nên có một cái khám để tầm soát ung thư ở vùng đầu cổ, trong cũng như là trong miệng cũng như là ở ngoài miệng, ít nhất 1 năm một lần. Và cái việc tầm soát ung thư này thì nó còn giúp một là để cải thiện cũng như là nâng cao cái ý thức về cái việc mà tầm soát ung thư cho bệnh nhân, và cũng là mình hỗ trợ hoặc là mình khuyến khích bệnh nhân là nên bỏ cái thói quen mà hút thuốc hoặc là uống rượu. So that's one of the key reasons that we are here today, to discuss the oral cancer screening process that we've been taught at our university and what we practice on all of our clients. So the oral mucosal screening process starts with a medical history review and discussion of the known risk factors, which we'll talk about shortly. This is followed by a comprehensive head and neck exam, also called an extraoral exam, then a comprehensive intraoral exam. Additional tools could also be used as part of the intraoral exam, such as Tolkien blue and phosphorescent visualization, but we'll talk about that. Thì cái này nó rất là quen thuộc đối với các anh chị bác sĩ ha. Thì để mà tầm soát cái niêm mạc miệng của mình á, đầu tiên là mình sẽ hỏi bệnh nhân về cái tiền sử y khoa cũng như là cái thói quen của bệnh nhân ha, những cái yếu tố nguy cơ mà liên quan đến ung thư hốc miệng. Sau đó là mình sẽ khám ở ngoài miệng của bệnh nhân trước, rồi khám ở trong miệng. Thì lát mình sẽ nói cụ thể hơn là khám ngoài miệng, khám trong miệng là khám cái gì, và kèm theo đó là khi cần thiết mình sẽ có những cái dụng cụ hỗ trợ, những cái xét nghiệm hỗ trợ. Ví dụ như là xét nghiệm sanguinin thì các anh chị sẽ được học ở trong chương trình luôn, được thực hành. Và một cái phương tiện mà hiện tại bộ môn đang nghiên cứu là cái hình ảnh tự phát cực quang FV. So certain points to note in the medical history when screening for oral cancer are risk habit formation, such as tobacco and alcohol use, as well as the duration and amount of each substance should be noted, including any former use and if or when they had quit, age and their medications, including the dosage, and any systemic diseases that may manifest orally, such as immunosuppression, previous head and neck cancers, or infections such as HPV. Về cái tiền sử y khoa bệnh nhân thì cái này mọi người rất là quen thuộc rồi, mình sẽ lướt qua rất là nhanh ha. Những cái thông tin liên quan đến cái thói quen mà hút thuốc uống rượu của bệnh nhân, là tuổi tác của bệnh nhân ha, những cái bệnh lý toàn thân và những cái thuốc mà bệnh nhân đang sử dụng. Tại vì là trong đó thì mình nhấn mạnh cái chuyện là nếu mà hút thuốc uống rượu thì bệnh nhân vẫn đang sử dụng hay đã ngừng rồi, mà nếu ngừng thì ngừng trong bao lâu, còn lúc mà đang hút hoặc là đang sử dụng rượu bia đó thì là sử dụng thường xuyên hay không, tần suất bao nhiêu, số lượng bao nhiêu ha. So it's very important to take a thorough medical history, because we do know that cancer is a very complex disease with a lot of intrinsic and extrinsic factors that affect its causation, and it all depends on a patient's unique response to known and unknown carcinogens. And some of these known risk factors are, as listed, tobacco, alcohol, fetal quit, diet, age, previous head and neck cancer, immunosuppression, and HPV. Thì các anh chị thấy ở trên bảng đó, tức là cái ung thư hốc miệng là một cái bệnh lý mà nó gồm nhiều cái yếu tố tác động, chứ không phải là một cái nguyên nhân duy nhất. Mình có hút thuốc, mình có uống rượu, mình có nhai trầu, mình có cái chế độ dinh dưỡng không có tốt, mình có cái tuổi cao, còn có những cái tổn thương mà ung thư hoặc tiền ung thư trước đó ở vùng đầu cổ, sử dụng một cái thuốc mà suy giảm miễn dịch, hoặc là một cái bệnh lý suy giảm miễn dịch. Người ta cũng có thấy nó liên quan đến cái virus HPV, virus 16 và 18, rồi những cái vấn đề về di truyền và cũng như là có tiếp xúc với lại cái tia cực tím. However, the most important of these risk factors is age, but we should keep in mind that oral cancer can still occur without these risk factors. We'll now go into deeper detail on select risk factors and their link with the oral cancer. Starting with tobacco, which according to a 2004 study is directly related to approximately 75% of oral cancers. Risk of both dysplasia and cancer increases with the length of time smoked, the amount smoked, and starting smoking earlier in life. Patients who continue to smoke have a greater risk of recurrent oral cancer. The good news is that risk decreases the longer a person has quit, and for former smokers who have quit for over 10 years, their risk for oral cancer is decreased to the level of a never smoker.
Thứ nhất là mình đang nói về yếu tố thuốc lá thì ta thấy là đến 75% cái ung thư hốc miệng nó có liên quan trực tiếp đến việc sử dụng thuốc lá. Mình nói là sử dụng tại vì nó sẽ có nhiều cái hình thức, không phải chỉ hút thuốc. Và những cái hút thuốc thì nó sẽ có những cái yếu tố mà ảnh hưởng làm gia tăng cái ung thư, đó là một là cái thời gian mình hút, cũng như là cái số lượng thuốc lá mình hút. Cái ở phía dưới là có một cái đổi tương đương, tức là ví dụ như mình không hút thuốc lá mà mình hút cái thuốc tẩu hoặc là xì gà thì nó cũng sẽ tương đương với 3 hoặc là 2 điếu thuốc lá. Và nếu như mà một cái người mà người ta hút thuốc, sau đó người ta ngưng hút thuốc sau 10 năm thì nó sẽ làm giảm cái tỷ lệ mà mắc ung thư đáng kể. Smokeless tobacco also poses a risk, and that includes chew and snuff, where the main carcinogens are nitrosamines. So smokeless tobacco lesions are localized to the site where the tobacco is placed, and a dose-response relationship is seen. The lesion is usually white, wrinkled, and thickened. Thì ở đây là cái trường hợp là thuốc lá mà không khói, tức là mình nhai hoặc là mình hít, thì cái tác nhân mà gây ung thư chủ yếu đó là cái chất nitrosamine. Okay, here are two pictures of smokeless tobacco lesions. They are both mild to moderate dysplasias. So you can see the white thickened areas right in the vestibule, and that's where the smokeless tobacco would be held. Thì trên hình là hai cái hình ảnh mô tả về những cái tổn thương mà không phải là do hút thuốc mà là do ngậm thuốc lá. Cái vị trí mà nhìn thấy có màu trắng trắng là cái vị trí mà nó tiếp xúc trực tiếp với thuốc lá. So other forms of smoking that pose a risk for oral cancer are hookah and e-cigarettes. Thì ngoài ra thuốc lá còn có thể là dạng hookah hoặc là cái thuốc lá, cái thuốc mà thuốc lá điện tử anh chị. So, alcohol is another risk factor, with risk increasing with duration and amount consumed. So heavy alcohol use for men is defined as more than 21 to 30 units per week, and for women more than 14 to 21 units per week. Cái này là cái đơn vị mà họ tính theo oz của Anh ha. Thì mình có đổi ra cho anh chị luôn, là đối với người nam mà cái mình hút mình uống bia là tính theo lon 330 ml một lon thì nếu mà mình hút gọi là uống rượu nhiều tức là một tuần mình uống trên 15 lon, còn ở nữ là trên 10 lon. Tobacco and alcohol together have a synergistic effect. So in heavy smokers and drinkers, it's found to have a 38-fold increase of risk in men and a 100-fold risk increase in women. And this is because alcohol breaks down the cell membranes in the tissues, allowing the carcinogens to penetrate. Cái slide này nói về cái tác động phối hợp giữa thuốc lá và uống rượu, tức là nếu như mình vừa sử dụng thuốc lá mà mình vừa sử dụng cái chất có cồn thì cái nguy cơ mà mắc ung thư nó sẽ tăng lên. Đối với người nam là 38 lần, đối với nữ là 100 lần. And the largest risk factor is age, and the majority of oral cancers are diagnosed in the 7th decade of life. And this is usually caused by longer exposure to carcinogens and also an increased potential to damage DNA to occur. Một cái yếu tố tiếp theo là về tuổi tác, tức là ung thư hốc miệng nó có liên quan nhiều đến cái tuổi, bởi vì người ta nhận thấy là hầu hết những cái ca ung thư được chẩn đoán là ở những bệnh nhân mà trên 70 tuổi, thì người ta ra một cái giả thuyết là có thể là do những cái yếu tố mà trên ung thư nó tác động dần dần theo thời gian, làm tổn thương cái DNA và nó gây ra những cái ung thư hốc miệng. Poor nutrition also has a synergistic effect with alcohol and tobacco use and accounts for 85% of oral cancers. This is because inadequate vitamin and mineral intake impedes the body's ability to replenish normal healthy cells and protect itself against carcinogenic effects. Về chế độ dinh dưỡng tức là nó không phải là yếu tố trực tiếp gây ra ung thư mà nó là yếu tố góp phần vào ung thư, tức là khi mà một cái bệnh nhân mà có tiếp xúc với những yếu tố sinh ung, ví dụ như là thuốc lá và cồn mà cái dinh dưỡng không tốt thì nó sẽ làm tăng cái tỷ lệ ung thư lên. Và nếu như mà mình ăn cái chế độ ăn mà nó nhiều trái cây và rau quả thì nó sẽ giảm được cái nguy cơ bị ung thư. So betel quid is also a risk factor for oral cancer, and there are many variations of betel quid, and it can be chewed with or without tobacco, but it's far more common to be chewed with tobacco. It's a popular product to be chewed in many Indian, African, and Asian countries, and in Vietnam you might know it as the substance that little ladies like to chew.
Tiếp theo đó là cái thói quen mà nhai trầu thường gặp ở người châu Á, ví dụ như là Đài Loan, Ấn Độ, Việt Nam. Thì hiện tại ở Việt Nam mình thì cái thói quen này cũng giảm, mà chỉ gặp ở những người phụ nữ mà lớn tuổi thôi. The slaked lime that's put in it itself is an irritant, and it can erode the mucous membranes in the mouth. So chewing tobacco and the chemical additives found in the betel quid can cause the cancer, particularly in the mouth. Thì cái tác nhân mà sinh ung đó là do trong lúc mà mình nhai còn có hỗn hợp gồm có lá trầu, rồi hạt cao, thuốc lá và vôi. Thì khi mà mình nhai vậy đó, thì có những cái tác nhân sinh ung nó sẽ tác động lên trên cái niêm mạc miệng của mình. The human papilloma virus is another risk factor. It's a sexually transmitted infection and includes a large group of viruses that are responsible for a variety of oral and skin pathology. And this includes low-risk subtypes that cause things like condylomas, papillomas, warts, and also high-risk subtypes, which causes cancers in numerous organs. Thì cái yếu tố mà gây ung thư tiếp theo là HPV có đến trên 120 cái subtype, và có những cái subtype đó, nó là có cái nguy cơ thấp, là khả năng gây ung thư thấp, và những cái subtype là nó gây cái nguy cơ cao. Những cái mà nguy cơ thấp ví dụ như là những cái con virus HPV mà gây mụn cơm, hoặc là sùi màu gà, hoặc là u nhú. And the subtypes that are associated with oral cancer are HPV 16 and 18. And this virus leads to changes in the genes that encode for the cell cycle, cell survival, and also angiogenesis. And the frequency of high-risk HPV in oral squamous cell carcinoma is generally low. Thì theo nghiên cứu người ta thấy là hai cái con mà HPV mà có liên quan nhiều nhất đến ung thư hốc miệng là HPV 16 và HPV 18. Thì cái nguyên nhân là cái cơ chế là nó sẽ gây ra những con virus này, nó sẽ gây ra những cái thay đổi rồi cái gen mà nó mã hóa cho cái chu trình tế bào, sự sống của tế bào, đó là sự tăng sinh mạnh. Và chủ yếu những cái virus HPV này á, thì nó sẽ liên quan nhiều đến cái ung thư biểu mô tế bào gai mà ở vùng hầu họng, ví dụ như là ở hai cái trụ amidan, đái lưỡi và cái hậu cái mềm. And patients who take immunosuppressive medications are also at risk for oral cancer. In particular, patients with graft versus host disease should be carefully monitored, as this could be very common in those patients. And also, patients who are immunosuppressed as a result of the disease are also at risk. Cái tác nhân tiếp theo đó là cái suy giảm miễn dịch. Thì như mình biết rồi thì nó sẽ có hai loại. Một loại là bệnh nhân đang sử dụng cái thuốc suy giảm để làm giảm miễn dịch, ức chế miễn dịch. Trong trường hợp bệnh nhân đang ghép tạng cơ quan hay là ghép tủy xương thì nó sẽ có cái khả năng dễ bị những cái tổn thương mà tiền ung thư hoặc là carcinoma tế bào gai. Và cái thứ hai là bệnh nhân mắc những cái bệnh lý về suy giảm miễn dịch, ví dụ như là HIV. So after the medical history and reviewing all the patient's risk factors, we conduct an extraoral exam. So this is done by systematically inspecting the face, head, and neck, noting any asymmetries, masses, lesions, color, and texture changes. So this is done by palpating with moderate pressure and comparing bilaterally. Cái nãy giờ mình đang nói là cái bước đầu tiên, tức là về hỏi bệnh sử, tiền sử y khoa của bệnh nhân, và mình bước sang cái giai đoạn bước thứ hai, tức là mình khám ở ngoài miệng bệnh nhân. Thì đầu tiên là mình quan sát là có sự đối xứng, cân xứng ở trên khuôn mặt bệnh nhân hay không, có những cái tổn thương hoặc là những cái thay đổi về màu sắc hoặc là những cái bất thường ở ngoài mặt của bệnh nhân hay không. The regional lymph node areas are also palpated bilaterally to detect any enlarged lymph nodes. Once again, working systematically to ensure you have as many areas. Sau khi quan sát thì mình sẽ chuyển qua mình sờ, nắn, kiểm tra các cái hạch ở vùng đầu cổ. So this is a diagram of the lymph nodes of the head and neck that should be palpated during the extraoral exam. It should be palpated bilaterally. Đây là cái sơ đồ về các cái hạch ở vùng đầu cổ, thì mình sẽ kiểm tra một cách hệ thống từ trên xuống dưới và tất cả các cái hạch. So this is a short video of an extraoral exam. Thì đây là một cái video ngắn để mà cho các anh chị thấy được là cái cách khám. So the clinician starts superior and works inferior, noting any changes bilaterally. Thì đây là cái kỹ thuật khám mà hai bên, chỉ tức là mình so sánh, mình khám đồng thời cùng hai bên để so sánh cái sự khác biệt giữa hai bên. And she's using moderate pressure to feel any of the changes. Mình sử dụng một cái lực ép nén vừa phải để mình kiểm tra.
She's getting the patient to turn his head so she can palpate the lymph nodes on the sternocleidomastoid. Sau khi mà mình đã so sánh tầm soát hai bên rồi thì mình sẽ cho bệnh nhân đi về một phía, bên phải và bên trái, và sau đó mình sẽ sờ dọc theo cái đường đi của các cái hạch ở vùng đầu cổ. She's also checking for any cervical lymph nodes. Kiểm tra dọc theo cái ấn độ chấm và cái vùng trên đòn. And she has the patient swallow to make sure it's even on both sides, so there isn't any. Sau đó thì cho bệnh nhân nuốt và mình sờ ngay ở cái trước cổ để kiểm tra. And then this is checking for any pain or clicking in the masseter muscles. Rồi cho bệnh nhân nhai để mình kiểm tra thêm hai cái vùng cơ cắn này bên. And these are the occipital lymph nodes. Rồi cái nốt lympho ở hai bên cái sau cổ. So often finding an enlarged lymph node is one of the first signs of head and neck cancer, and it will feel like a small hard pea. If a node is enlarged or tender, look for a source in the area that it may drain into. And always ask the patient if they're aware of any of the enlargements. Check the size, the shape, and the tenderness or painlessness, and the mobility of the lymph node. Tender or warm lymph nodes suggest inflammation, but hard and non-movable nodes suggest malignancy. You should be able to roll a lymph node in two directions, up and down and side to side, and muscles and blood vessels won't pass this test, and then you'll know it's a lymph node. Thì đây là những cái đặc điểm khi mà mình khám cái hạch. Thông thường nếu như mà bệnh nhân không có bệnh lý hết thì mình sẽ không cảm nhận, không sẽ sờ thấy được các cái hạch ở vùng đầu cổ. Trường hợp mà mình cảm thấy có một cái khối mà tròn nhỏ bằng hạt đậu thì có thể là một cái hạch viêm, cũng có thể là một cái hạch ác tính. Thì lúc đó mình sẽ kiểm tra những cái đặc điểm của một cái hạch ở kích thước, hình dạng của cái hạch, sờ đau hay là không đau, mềm hay là cứng, có di động hay là không di động. So malignant nodes are matted, enlarged, and fixed. Nếu như mà một cái hạch mà nó lớn và nó dính vào cái vùng bên dưới. So after the extraoral exam is completed, an intraoral exam is then conducted. And in this exam, we systematically inspect and palpate all the intraoral soft tissues, given that oral cancer can arise from any site. Mình nói thêm nãy là tức là khi mà khám một cái hạch mà lớn và dính vào cái vùng bên dưới thì mình sẽ nghi ngờ đó là một cái hạch ác tính. Và tiếp theo là sau đến cái giai đoạn khám ngoài miệng rồi mình sẽ khám trong miệng. So this includes the gingiva, buccal mucosa, the hard palate, and especially attention should be paid to high-risk sites for the development of oral cancer, which includes the lateral and ventral aspects of the tongue, the floor of the mouth, and the soft palate. Trong khi mà mình khám trong miệng, niêm mạc miệng thì mình sẽ khám một cách tuần tự từ cái môi khô, môi ướt, niêm mạc môi, xong rồi đến nướu mặt ngoài, trên dưới, niêm mạc má hai bên, khẩu cái cứng, khẩu cái mềm, lưỡi và tràng miệng. And here's another video. Đây là một cái video khác cho thấy cái cách khám ở trong miệng. So she's also palpating with her fingers. Mình vừa sờ mà mình vừa mở ra mình xem mà mình sờ cái niêm mạc luôn nè. You want to press down on the tongue and have the patient say ah. Sau khi khám những cái vùng bên ngoài xong mình khám cái vùng khẩu cái cứng và khẩu cái mềm và mình cho bệnh nhân le lưỡi, mình cho bệnh nhân phát âm a để mình nhìn rõ vào khẩu ấu bên trong. Palpate the floor of the mouth. Đối với vùng sàn miệng thì mình sẽ dùng tay mình sờ nè. Mình chú ý là một cái ngón bên ngoài và ngón bên trong. And then you dry the buccal mucosa with some gauze to check the parotid duct. Sau đó là mình dùng một cái miếng gạt đó, mình lau ở cái niêm mạc má để mà mình kiểm tra cái nước bọt. So throughout the process, you're trying to note any irregularities, any color differences, or also any hard like nodes. Sau đó
Thế là khi mình khám vậy đó, mình sẽ kiểm tra trên bề màu sắc rồi mình sờ nắn nó có cái khối nào cứng bất thường ở trong miệng hay không. And it's really important to be very thorough because it's very easy to miss small lesions, especially if it's on the opposite side of where you're sitting. Và khi mà mình tầm soát như vậy á, là trên bệnh nhân bình thường, cho nên là mình sẽ, nếu mình không có chú ý, mình sẽ dễ bị bỏ sót những cái tổn thương nhỏ như ở trên hình. So if during your exam you do find a lesion, how do you differentiate between a high and a low risk lesion? Some clinical factors for high risk lesions are duration, so the longer the duration, the greater the risk. Color, the red lesions are typically worse than the white lesions. The site, the floor of the mouth is the highest risk area. Though the floor of the mouth and the ventral and borders of the tongue and the soft palate are the areas of high risk. The size, the bigger the lesion, the greater the risk. And clinical appearance, so homogeneous versus non-homogeneous. Non-homogeneous are higher risk. And discrete or diffuse margins, so diffuse margins are higher risk. And also the absence of a high-risk habit is also particularly worrisome and typically of a higher risk cancer lesion. Thì trên cái bảng á, là về mặt lâm sàng là có những cái đặc điểm mà nguy cơ cao và những đặc điểm nguy cơ thấp. Thì trên bảng là thứ nhất là về màu sắc ha, là những cái tổn thương hồng sản hoặc bạch sản là những cái tổn thương nguy cơ cao. Về vị trí là ở sàn miệng, bờ lưỡi và có cái mềm. Về kích thước thì những cái tổn thương càng lớn thì cái nguy cơ mà hóa ác nó càng cao. Về cái thời gian tồn tại của cái tổn thương đó, rồi những cái đặc điểm hình dạng về là lâm sàng là nó là đồng nhất hay không đồng nhất, cái bờ của nó là nó có giới hạn rõ hay là nó nhìn nó lan ra những cái vùng xung quanh, và cuối cùng là những cái yếu tố mà về thói quen như là hút thuốc hoặc là uống rượu. So discussing on the color, a leukoplakia is a white lesion that is of questionable risk, and it's done after excluding other known diseases or disorders that the patient may have. And erythroplakia is a red lesion, and it's a fiery red patch that cannot be characterized or clinically or pathologically as any identifiable disease. And these erythroplakias usually have a greater risk of progressing to oral cancer and often to a high-grade dysplasia or squamous cell carcinoma. Về màu sắc đó, thì mình sẽ có hai cái tổn thương mà mình phải chú ý, một là bạch sản, hai là hồng sản. Thì cái định nghĩa chung đó, tức là khi mà mình nhìn thấy một cái mảng màu trắng hoặc màu đỏ ở trong miệng mà mình đã loại bỏ nguyên nhân rồi, và mình cũng không, hoặc là mình không tìm được cái lý do, cái nguyên nhân tại sao nó lại hình thành cái tổn thương đó, hoặc mình không, cái đặc điểm lâm sàng của nó không có tương ứng với bất kỳ một cái bệnh lý nào mà mình từng biết, thì mình gọi nó là hồng sản hoặc bạch sản. Và đối với cái màu sắc này thì cái hồng sản nó sẽ có cái nguy cơ hóa ác cao hơn. So these are a couple examples of leukoplakia or white lesions. Thì trên hình là một cái tổn thương bạch sản. And these are examples of some erythroplakias or red lesions. Và đây là một cái tổn thương mà hồng sản. So appearance is also an important differentiating feature of high and low risk lesions. Homogeneous lesions are uniform in color, so smooth and white, and non-homogeneous lesions are mixed, so they could be red or mixed in color and texture as well. And the rate of malignant transformation is far greater in non-homogeneous lesions versus homogeneous. Tiếp theo là về cái hình thái, hình dạng, nhìn chung là mình thấy nó đồng nhất hay không đồng nhất. Đồng nhất là cái màu sắc và cái cấu trúc của nó phải đều đặn, nhẵn, trơn nhẵn ha. Hoặc cũng có thể là gồ ghề, nhưng mà cái màu sắc nó phải đồng nhất, một màu trắng hoặc là màu đỏ thôi. Còn cái không đồng nhất tức là nó xen kẽ, màu trắng, màu đỏ xen kẽ. So lesions with ill-defined borders are also great risk. Thì rõ ràng là những cái tổn thương nào mà nó không đồng nhất đó, thì cái nguy cơ mà nó hóa ác sẽ cao hơn. So these are just some examples of non-homogeneous lesions. Trên hình là các bạn đang chiếu về những cái tổn thương mà không đồng nhất. So as you can see, it varies in texture and color. It does not have well-defined borders. Và trên hình đó là mình thấy những cái tổn thương vừa trắng vừa đỏ mà cái bờ của nó cũng không có xác định rõ. So according to, or in British Columbia, according to guidelines published in 2008, after you find a lesion, there are these 3 steps that you should follow.
And the first is to assess the risk. So is this a low or high risk lesion? Thì tại cái Risk-Columbia đó và năm 2008 là người ta đã đưa ra một cái guideline trong cái cách thức mà mình đánh giá như tầm soát những cái bệnh nhân mà nguy cơ ung thư. Thì trong trình hình cái bảng trên bảng đó, thì có liệt kê ra là những cái tổn thương nào là tổn thương nguy cơ cao, tổn thương nào tổn thương nguy cơ thấp hoặc là trung bình. Thì cái cao giống như nãy giờ mình đã nói là những cái tổn thương nặng, màu đỏ tức là hồng sản, bạch sản hoặc là những cái loét mà không rõ nguyên nhân. And as part of this step, you want to document, you want to ask questions, conduct any clinical tests that are needed, or if indicated, remove possible irritants. Sau khi mà mình đánh giá được cái đặc điểm lâm sàng của cái tổn thương đó là nguy cơ cao hay thấp, thì mình sẽ mô tả cái tổn thương đó, mình ghi nhận vào trong cái hồ sơ của bệnh nhân. Mình sẽ hỏi một số cái câu hỏi liên quan để mình xác định thêm, rồi mình sẽ có những cái khám lâm sàng cũng như là kèm thêm những cái xét nghiệm. Và trong trường hợp mà mình tìm thấy được một cái yếu tố kích thích nào đó mà gây ra tổn thương đó, thì mình sẽ loại bỏ cái yếu tố đó trước. The next step, the lesion should be reassessed in 3 weeks just to allow for healing or of reactive or inflammatory lesions. Sau cái giai đoạn đánh giá đầu tiên vậy thì mình sẽ hẹn lại bệnh nhân sau 3 tuần để mình tái đánh giá xem cái tổn thương nó còn hay là không, hay là cái cảm nhận của bệnh nhân như thế nào. And if the lesion is still present at 3 weeks, we either refer to oral medicine for biopsy or to a dentist, oral surgeon or periodontist. Và sau 3 tuần nếu như mà đối với tổn thương nguy cơ cao mình thấy nó không có lành đó, thì mình sẽ chuyển bệnh nhân đến một cái chuyên gia để mà hoặc là bệnh viện mà chuyên về ung bướu để mà thực hiện một cái sinh thiết. So according to recommendations made in the British Columbian Oral Cancer Prevention Program guidelines, if the biopsy comes back as no dysplasia, continuing moderate monitoring is still recommended. If the biopsy results show low-grade dysplasia, referral to a risk assessment clinic or experienced community practitioner is indicated. If the lesion comes back as a high-grade dysplasia or above, the patient should be referred to the BC Cancer Agency or an affiliated clinic. So in Vietnam, that would be your oral cancer hospital. Apologies. Sau khi mà có cái kết quả giải phẫu bệnh xong, ở Canada thì họ có xây dựng một cái quy trình luôn, tức là nếu như kết quả đó là bình thường, tức là không có bất kỳ loạn sản hoặc là ung thư gì hết, thì mình chỉ tiếp tục theo dõi tại cái phòng khám của mình thôi, tức là mình đi sau một thời gian 2-3 tháng cho mình kiểm tra tiếp. Còn nếu như mà cái tổn thương đó mà có cái loạn sản nhẹ đến trung bình, thì mình sẽ gửi đến những cái chuyên gia về ung thư để mà mình đánh giá lại. Và nếu như trường hợp mà những cái loạn sản nặng hoặc là carcinoma tại chỗ, thì mình sẽ gửi ở bên Canada họ sẽ đến cái trung tâm ung thư của Risk-Columbia. So throughout the stages of the oral cancer screening process, documentation is extremely important. Clinicians should document the patient history, including general health history, habits, and lifestyle, and symptoms of the lesion history, as well as documenting the specific descriptions of the lesions. So a good way to do this is using the acronym MCATS, which stands for the margins, color, appearance, texture, size, and site of the lesions. Thì ở đây mình nhấn mạnh cái việc mà mình ghi nhận cái tổn thương, tức là khi mình khám một cái tổn thương nghi ngờ đó, mình phải mô tả kỹ lưỡng cái tổn thương đó về màu sắc, bờ của nó có đều đặn hay là có nhăm nhở hay không, hình dạng của nó, kích thước của nó, vị trí của nó, để có những cái mục đích như là mình để trao đổi với lại một cái đồng nghiệp khác, hoặc là để mình quan trọng nhất là cái có thể là theo dõi bệnh nhân tiếp, hay là mình chuyển bệnh nhân đến một cái nào điều trị tốt hơn, và cuối cùng cái nguyên nhân cuối cùng đó là về mặt pháp lý. And when possible, it's good to take a photo of the lesion. Thì nếu tốt nhất đó là mình nên chụp lại cái hình ảnh đó, thì khi cái mô tả mình nó không có chính xác. So now that we have reviewed the procedure for oral cancer screening, we're going to discuss a case that highlights the importance of doing this. So this photo is of a 23-year-old man, and he went to his dentist complaining of a sore tongue. He was given some mouthwash, but it didn't help. And so a month later, he returned. He was given antibiotics, and sometime later he came back again because that didn't work, and he was given more mouthwash. And finally, seven months later, he was finally biopsied and was found to have advanced carcinoma of the tongue. Thì đây là một cái trường hợp thực tế là có một cái bệnh nhân nam 23 tuổi đến khám
ban đầu thì không có cái tổn thương như vậy, đây là giai đoạn trễ rồi. Tức là đầu tiên mà anh này đến thì chỉ có cảm giác đau ở cái lưỡi thôi, nhưng mà khám thì không thấy tổn thương nào hết. Và sau lần đi khám mà không có phát hiện được thì đến sau đó 7 tháng thì cái tổn thương nó to ra như này. So because this was advanced squamous cell carcinoma and there was lymph node involvement as well, he had to undergo extensive surgery, remove half of his tongue and also the lymph nodes down his neck, and also radiation therapy. But even though he went through these things, he passed away. Thì tại cái thời điểm này á, là người ta sinh thiết và người ta đưa ra cái kết luận là carcinom và ở lưỡi, thì cái điều trị cho cái anh này á, là cắt toàn bộ cái lưỡi, toàn bộ cái hạch cùng bên, rồi sau đó là xạ trị luôn, nhưng mà cuối cùng thì anh này cũng mất. So this is an example of a scenario where early detection could have been vital, and in some cases, early detection could mean improving a patient's quality of life, and other cases like this one, it could mean saving someone's life. Thì cái ví dụ này để cho thấy được cái tầm quan trọng của cái việc mà mình phát hiện sớm một cái tổn thương ung thư hốc miệng. Khi mình phát hiện sớm vậy thì mình sẽ cái việc điều trị của mình nó hiệu quả hơn, và ví dụ như trường hợp này nếu mà mình phát hiện sớm được đó, thì mình sẽ cứu sống được một người. So in closing, I just like to say that as oral health professionals, we can do a lot in our career to make someone feel better or look better, but early detection and oral cancer screening is how we can save people's lives. Thì để kết luận cho cái toàn bộ cái bài thuyết trình này á, thì các bạn muốn gửi đến một cái thông điệp đó, tức là mình là những nha sĩ hoặc là những cái nhân viên trong điều trị nha khoa, mình có thể mang đến một cái cuộc sống tốt hơn cho bệnh nhân với những cái điều trị về trắng răng, tẩy trắng răng hay là phục hình. Nhưng mà nếu như mà mình có một cái nhận thức, mình hiểu được cái tầm quan trọng của việc phát hiện sớm ung thư, thì bên cạnh cái việc là mình nâng cao được cái chất lượng sống của bệnh nhân đó, mình còn có thể cứu sống được bệnh nhân nữa. And that is the end of our presentation. Thank you. Are there any questions? Thì anh chị có câu hỏi nào về cái bài thuyết trình này không ạ? Dạ, trong thời gian là chờ đợi các anh chị đặt câu hỏi, nếu mà có câu hỏi thì các anh chị vui lòng đó, bây giờ mình sẽ làm lại cái khảo sát giống lúc đầu để mình xem là sau khi mình nghe cái này mình có cái gì mới không, hay là nó cũng như vậy, hay là cảm ơn các anh chị. Thôi